Vâng, xin chào tất cả anh em trong ngành ôm kính. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu các anh em trong ngành một con máy cắt hai đầu mới nhất hiện nay, K50 của công ty Phú Cường Mambo mới nhập về. Tổng quan con máy cắt hai đầu K50 này là gồm hệ thống điện PLC. Đây. Đây, hệ thống điện PLC chạy qua lập trình con PLC và con driver chạy cho động cơ bước nhằm chạy tự động, có màn hình HDMI kết nối với PLC để cho anh em tự lấy kích thước đo và không phải kéo bằng tay. Đây, sau đây tôi sẽ lập trình cho anh em xem. Tôi sẽ lấy số mét là 1 mét, chiều cao của nhôm là 50, đây ở góc 90 độ, và hệ thống sẽ tự động lấy số đo cắt cho anh em. Rồi, và tôi sẽ khởi động. Con K50 này chạy dây toàn bộ dây măng cá, thế hệ mới chạy toàn bộ dây măng cá, khung bệ rất rộng. Anh em có thể lưu tất cả các số cắt trên đây, các hệ nhôm, và sẽ trở về. Hai đầu cắt, motor của hai đầu cắt là mỗi bên 3 kg, tổng là 6 kW. Đây, tổng quan đằng sau con K50 gồm động cơ di chuyển, động cơ bước. Động cơ bước này mang đến số đo rất chuẩn, không bị sai lệch. Xích di chuyển không phải là bằng xích nhựa mà bằng xích thép. Mặt bích đằng trước và đằng sau bằng thép nguyên khối, thép không rỉ, thép sáng trắng. Tổng quan con K50 rất đẹp. Piston chuyển góc nằm ngang, dẫn đến hiện tượng sau này tránh bị hỏng piston. Thước, toàn bộ thước bọc nhôm, tránh cho hiện tượng không bị nổ thước, rộp thước và mất số của thước. Có kính lúp để anh em nào làm ban đêm có nhìn. Đây có cả xích bằng thép hết, không có gì bằng nhựa. Các dòng máy rẻ tiền bằng nhựa. Đây, tổng quan về con K50 CNC. Khung bệ gầm rất chắc chắn. Anh em nào có nhu cầu thì liên hệ tôi theo video ở bên dưới màn hình. Vâng, xin chào anh em.